giọng cười vẫn nuốt kim luôn. Ôi nắng chiều vì già thoáng buồn, ngự bình chớ vơ nhìn sông Hương. Về lăng tấm ôn thế hệ đã qua, oai hùng trang sử di tích chưa nhỏ. Từng giọng hò trên bến văng lâu, năm tháng buồn như nước qua cầu, chặn lòng mấy phút giây âu sầu. Gió đưa cành trúc lá đà, tiếng chuông thiêng mùa cánh gà thò sướng. Nguyện về xuôi mái sông Hương, có nghe tâm sự đôi đường đắng cay một trời gió mưa trăm nghìn cách xa. Tôi tình non nước ai nỡ quên nhà, hẹn trở về thăm Huế yêu ơi. Bao tháng ngày chất lên tuổi đời, một lòng hoài cố đô xa vời. Người đi chốn xa thương về cố đô, thương ta áo trắng thương mấy câu hò, và giọng cười vẫn nuốt kim luôn. Ôi nắng chiều vì già thoáng buồn, ngự bình chớ vơ nhìn sông Hương. Về lăng tấm ôn thế hệ đã qua, oai hùng trang sử di tích chưa nhỏ. Từng giọng hò trên bến văng lâu, năm tháng buồn như nước qua cầu, chặn lòng mấy phút giây âu sầu. Gió đưa cành trúc lá đà, tiếng chuông thiêng mùa cánh gà thò sướng. Nguyện về xuôi mái sông Hương, có nghe tâm sự đôi đường đắng cay một trời gió mưa trăm nghìn cách xa. Tôi tình non nước ai nỡ quên nhà, hẹn trở về thăm Huế yêu ơi. Bao tháng ngày chất lên tuổi đời, một lòng hoài cố đô xa vời. Hẹn trở về thăm Huế yêu ơi. Bao tháng ngày chất lên tuổi đời, một lòng hoài cố đô xa vời. Nó lưu bây giờ tất cả
Xin kính mời hai đồng chí làm nhiệm vụ dâng hoa. Bắt đầu. Sau đó đứng hai bên đài tưởng niệm. Xin kính mời đồng chí đại tá Cao Lưu, trưởng ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 4 toàn quốc, đồng chí Trung tá Hà Đăng Ninh, phó ban liên lạc thường trực ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 4 toàn quốc, đồng chí thượng tá Nguyễn Ngọc Long, phó đoàn, đồng chí Trung tá Nguyễn Viết Ngọc, chủ nhiệm chính trị đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 quân khu 4, đồng chí Phạm Thị Đào, trưởng ban liên lạc cựu cán bộ xung kích Phong Điền Quảng Điền lên chân lương. Xin kính mời. Hồ Chí Minh đã khẳng định máu đào của các anh hùng liệt sĩ đã làm cho cờ cách mạng thêm đỏ chói. Sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ đã làm cho đất Việt của chúng ta được nở hoa tự do. Trong giờ phút thiêng liêng và xúc động này, chúng ta nguyện phát huy bản chất truyền thống của Bộ Đội Hồ, truyền thống của trung đoàn anh hùng được mang tên đoàn Phong Quảng của hai huyện Phong Điền, Quảng Điền anh hùng, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, góp phần xây dựng bảo vệ quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp và văn minh. Để tưởng nhớ anh linh các anh hùng liệt sĩ, đề nghị các đồng chí và thân nhân các gia đình liệt sĩ hãy để một phút mặc niệm. Bắt đầu.
sau lễ dâng hương tại nghĩa trang Hương Điền, đoàn trở lại khu di tích, trạm phẫu Tiền Phương Trung đoàn 4, dự đại dỗ 33 anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong trận 12 tháng 3 năm 1975. Đã bao lần đến với nơi đây, những hàng cây hoa tím dâng đầy, khoe mắt cay trời mây non nước, giọt lệ như trao ngược vào tim. Bao cái tên một thời thân quen, giờ khắc bên tên miền quê ấy. Nhìn tháng năm trên bia ghi lại, đồng đội ơi tuổi mãi đôi mươi. Lại nhớ nụ cười thân thiết, những bài thơ viết ngày xưa. Lại nhớ đêm hành quân mưa, trang thư cùng đưa nhau đọc. Lại nhớ chiến thắng về thăm quê nhau. Cha mẹ lại nhớ bao lần lặng lẽ sẻ chia nói khẽ chuyện yêu. Nằm đây để lại bao điều, một cõi nhớ còn theo không phai. Lại nhớ nụ cười thân thiết, những bài thơ ngày xưa. Lại nhớ đêm hành quân mưa, trang thư cùng Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính lạy 9 phương trời, 10 phương chư Phật 10 phương. Kính lạy hương hồn 33 anh hùng liệt sĩ. Hôm nay ngày 12 tháng 3 năm 2025 nhằm ngày 13 tháng 2 năm Ất Tỵ, nhân ngày giỗ lần thứ 50 của 33 anh hùng liệt sĩ,
hy sinh trong chiến dịch tổng tấn công mùa xuân năm 1975. Chúng tôi là Hội Cựu chiến binh Trung đoàn 4, lãnh đạo chỉ huy đoàn kinh tế quốc phòng 4, đại diện lãnh đạo tập đoàn TAAD Group, nhà tài trợ, cựu cán bộ du kích, thân nhân các gia đình liệt sĩ, cùng toàn thể đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương vui lòng với lòng thành nhớ về âm thần nơi yên nghỉ của các anh hùng liệt sĩ. Chúng tôi thành tâm sắm lễ hương hoa trà quả dâng lên trước hương đài, kính mời chân linh những người quá cố về hương lâm thổ phận. Nhờ ơn Phật thánh phù trì phù hộ, tội đức trời che đất chở, cảm nhận thần linh phù hộ độ trì, khiến cho được chữ bình an. Âm siêu dương phạt, phát quyền tâm đức, tu nhân làm phúc, hiếu thuận lòng dân. Cúi xin linh thiêng chứng giám, thụ hưởng lễ vật, phù hộ độ trì, che tai cứu nạn, ban tài tiếp lộc, điều lành mang đến, điều dữ xua đi, đổ cho đất nước hương thịnh, mọi người hạnh phúc. Chúng tôi dâng lễ vượt Phật lòng thành, cúi xin chứng giám. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa hương linh các anh hùng liệt sĩ, kính thưa quý vị khách quý, các đồng chí và các bạn. Ai cũng có một tổ ấm, đó là gia đình, là quê hương, để được yêu thương và phát triển. Nơi đó có mẹ, cha, anh em và tình yêu xóm làng. Nơi mà ngày ngày cha ra đồng bắt con tép con cua, nuôi con lên người, vai mẹ gầy khô. Rồi con lớn dần lên trong vòng tay ấm áp của mẹ, sự tần tạo của cha và tình yêu xóm làng. Con đã lớn dần lên thành gia bảo, tài sản quý báu hơn vàng bạc. Nhưng khi giặc xâm lăng đến gây ra chiến tranh, đất nước bị chia cắt, độc lập tự do bị đe dọa, mẹ phải gạt nước mắt để tiễn con ra mặt trận. Những chàng trai cô gái đã gói tròn ước mơ của mình vào ba lô để đi ra mặt trận, mạnh mẽ như phù đầu thiên vương. Các anh đã trải qua bao nhiêu chiến dịch, đường 9 năm Lào, giải phóng Quảng Trị năm 1972, rồi 81 ngày đêm tại thành cổ để lại dấu ấn lịch sử. Trung đoàn lại bước vào thời kỳ mới, thời kỳ đánh cho người nghèo. Tổng tấn công mùa xuân 1975, Trung đoàn đã đánh sập hệ thống phòng ngự của địch từ Phò Trạch, Đồng Lâm, An Độ, thọc sâu về giải phóng huyện Phong Điền, Quảng Điền. Trên đường tiến quân vào giải phóng thành phố Huế, các anh chị đã ngã xuống trước cửa ngõ thành phố trước giờ toàn thắng, để lại bao nhiêu lòng tiếc thương cho đồng đội. Hôm nay sau 10 năm chúng ta gặp lại, tuy âm dương xa cách, nhưng chúng ta tràn ngập tình yêu thương đồng đội. Niềm tự hào vẫn vang vang trong lòng mọi người. Vui vẻ nhìn cả nước như một công trường sôi động, chưa bao giờ có được cơ đồ vì thế và uy tín như ngày hôm nay. Đang vươn mình bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên phát triển giàu mạnh, phồn vinh và thịnh vượng. Chúng tôi vui mừng dâng lên hương linh các anh hùng liệt sĩ một món quà, đó là khu di tích, một bảo tàng chiến tranh. Đây là biểu tượng của tình yêu Tổ quốc, sự hy sinh dũng cảm của các anh hùng liệt sĩ cho đất nước, là câu chuyện đẹp đẽ nhất của tình thương yêu đồng đội và là tấm lòng cao quý của thế hệ trẻ tập đoàn TAAD Group để đền đáp
công ơn các anh hùng liệt sĩ. Là thông điệp gửi lại cho muôn đời sau để nhắc nhở và giáo dục thế hệ trẻ về lòng yêu nước, trách nhiệm và xây dựng bảo vệ tổ quốc. Với lòng thành kính mong cho các anh linh liệt sĩ được siêu thoát. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đã bao lần đến với nơi đây, những hàng cây hoa tím dâng đầy, khoe mắt cay trời mây non nước, giọt lệ như trao ngược vào tim. Bao cái tên một thời thân quen, giờ khắc bên tên miền quê ấy. Nhìn tháng năm trên bia ghi lại, đồng đội ơi tuổi mãi đổi mười. Lại nhớ nụ cười thân thiết, những bài thơ viết ngày xưa. Lại nhớ đêm hành quân mưa, trang thư cùng đưa nhau đọc. Lại nhớ chiến thắng về thăm quê nhau. Trắng giữa nơi đây rất thẳng ngay vẫn xếp theo hàng, cứ ngỡ như đoàn quân năm ấy giờ lặng im nằm lại cùng nhau. Tổ quốc tôi cờ đỏ vàng sao, càng tiếng thương dâng trào sông núi. Từng cái tên hôm nay ai gọi, đồng đội ơi đợi mãi trả lời. Lại nhớ một thời gian khó, đã từng sương gió đạn bom. Lại nhớ bao chiều hoàng hôn, xa quê càng thương cha mẹ. Lại nhớ bao lần lặng lẽ sẽ chia nói khẽ chuyện yêu. Nằm đây để lại bao điều, một cõi nhớ còn theo không phai. Lại nhớ nụ cười thân thiết, những bài thơ viết ngày xưa. Lại nhớ đêm hành quân mưa, trang thư cùng đưa nhau đọc. Lại nhớ khi buồn cùng khóc, hòa chung khúc hát hành quân.
lại nhớ lời hẹn bao lần, ngày chiến thắng về thăm quê nhau. Lại nhớ lời hẹn bao lần, ngày chiến thắng về thăm quê nhau. Đã bao lần đến với nơi đây, những hàng cây hoa tím dâng đầy, khóe mắt cay trời mây non nước, giọt lệ như trào ngược vào tim. Bao cái tên một thời thân quen, giờ khắc bên tên miền quê ấy. Nhìn tháng năm trên bia ghi lại, đồng đội ơi tuổi mãi đôi mươi. Lại nhớ nụ cười thân thiết, những bài thơ viết ngày xưa. Lại nhớ đêm hành quân mưa, trang thư cùng đưa nhau đọc. Lại nhớ khi buồn cùng khóc, hòa chung khúc hát hành quân. Lại nhớ lời hẹn bao lần, ngày chiến thắng về thăm quê.